Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn là làm cách nào để thay cái nhớt hộp số của xe Lexus 2005-2006 AS 330 330 đó các bạn. Nhớt hộp số nữa. Anh bạn này anh mua nhớt hộp số rồi, anh mua nhớt ở dealer sẵn rồi. Mình thay giùm anh thôi. Hôm nay mình tiện đây mình chia sẻ cho các bạn biết luôn. Thì để nhà nếu mà các bạn nào muốn làm thì cũng dễ làm lắm. Các bạn cần cái Allen key ở dưới á, Allen key 10. Cái Allen key là cái này, nó gọi là Allen key này các bạn. Ok. Allen key number 10 là số 10 đó. Ok, tôi chưa chắc nhưng mà tôi biết bảo đảm nó luôn. Còn châm nhớ hộp số là ngay chỗ này, có dipstick ngay chỗ này. Đây là nhớ hộp số. Cái xe này đó, ok. Cái xe này thường thường nó là chỉ có 3 lít hoặc là 3 lít rưỡi thôi. Ok. Thì một lát là khi nào mà tôi châm nhớt hộp số vô tôi cho các bạn coi cái nhớt đó. Ok. Bây giờ mình xuống đây mình coi, bắt đầu tôi để ở dưới cho xả nhớt ra cho các bạn coi. Ok. Ok các bạn, bây giờ tôi sẽ mở chung xuống đây là tôi mở dưới cái đường xe này là tôi mở cái cover ra rồi. Sau khi tôi mở cái cover ra rồi thì các bạn nhìn con ốc cái Allen key nằm ngay cho cái oi cái transmission fan này. Cái xe bằng Allen key nha các bạn nha. Ok. Cái transmission là nằm mé bên trái vừa sai nhớ nha, mở nó ra rất là dễ. Ok. Đó, mở nó ra vậy đó. Yeah. Xong rồi mình xả nó ra. Cái nhớ hộp số này đó, nếu mà các bạn nào mà chạy nhiều quá thì recommend mỗi năm mỗi thay nha các bạn nha. Nếu mà các bạn muốn chạy xe Toyota mà các bạn chạy khoảng 500.000 cây số đó, hộp số no problem là các bạn phải mua thay nhớ hộp số every year. Recommend các bạn, tại nhớ hộp số nó không có nhiều tiền đó. Nếu mà các bạn ở nhà các bạn mua đó mà các bạn thay á, thì cái nhớ hộp số tôi nghĩ có 30 mấy 40 đồng thôi. Ok, mua ở dealer đó nha, mua 4 lít. Ok, một bình nó hình như 7 đồng mấy 8 đồng bình đó, các bạn mua 4 lít là 3 mấy, cộng thế là tôi nghĩ là 4 mấy đồng là maximum, ở rau khoảng 50 đồng. Ok, Toyota là các bạn tự động ở nhà mua thay. Ok, nhưng mà mấy cái xe Toyota đời mới đó không có dipstick nha, thì khi nào mà tôi làm mấy cái Toyota mà đời mới không có dipstick tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn làm luôn, cũng dễ chứ không khó đâu. Ok, nếu mà các bạn nào muốn làm tôi sẽ chỉ cho. Cái nhớt này nó chỉ có 3 lít mấy 4 lít thôi, nó rất là lẹ, rất là dễ làm. Sau khi mình xả nó ra xong rồi các bạn thấy không, nó chạy ít rồi đó là mình dặn là thôi. Mình có thể mình đợi một tí nữa cũng không sao, nhưng mà tại vì cái này là nó hết rồi, tôi đợi khoảng chừng 1 phút đồng hồ rồi tôi dặn lại cho các bạn coi. Kỳ này nó đóng cửa không có mua được cái gasket, không sao đâu hả? Không sao, xài gasket cũ. Thường các bạn thay là thay luôn gasket, mua nhớt thay luôn gasket. Nhưng mà lúc này cái tình hình là dealer nó cũng đóng cửa luôn, rất là khó. Thì bữa nay mình không thay thì năm tới mình thay không sao hết, các bạn đừng có sợ. Ok, miễn làm sao là mình mở ra mở vô 1 lần 2 lần mình chịu khó mình thay là được rồi. Đấy, tại vì bữa nay là tình hình cái Covid này cho nên chỗ nào nó cũng đóng cửa, cho nó rất là. Cái xe này nhé, hộp số này là các bạn châm maximum là 3 lít 7 3 lít 8 là maximum nha, thật sự là 3 lít rưỡi là đủ rồi. Ok, thì tôi chỉ nói sơ cho các bạn này, tôi nhiều khi lát tôi quên. Ok, bắt đầu mình dặn vô cho lại. Xong bây giờ mình đi lên trên. Nhưng có nhiều người nó chăm vô 4 lít. No. Ok các bạn, bây giờ là tôi thử cái máy, thử sơ vậy thôi. Bây giờ tôi châm cái quặng này vô. Ok,
châm nhớt lại mấy cái cặn nãy mình, mấy cái nãy mà mình xài chưa hết đó, giờ mình đổ vô đây. Thằng này nó chỉ có 3,5 lít thôi nha các bạn nha. Cái Lexus với Toyota là giống nhau hết, 3,5 lít là đủ rồi, mình không cần phải râm nhiều đâu. Ok, nãy giờ tôi đổ 2 lít rồi, giờ tôi đổ thêm 3 lít nữa. Lít này là lít thứ 3 nè. Xong rồi các bạn châm vô nửa lít, các bạn nổ máy hay đã sẽ không cần phải thử thiết gì hết. Ok, tại vì tôi thay cái xe này rất là nhiều thì tôi đã biết rồi, các bạn không cần phải sợ gì hết. Nhưng mà cái xe đời mới mà không có dipstick là các bạn không phải kiểu này đâu nha, không có dipstick thì làm kiểu khác. Thì sau này tao có cái xe nào mà không có dipstick á, tôi sẽ làm cho các bạn coi. Cái bình này bình thứ tư này tôi đổ nửa lít vô nữa thôi đó xếp, hoặc là hơn nửa lít một tí thôi đó xếp. Xong. Ok. Rồi. Xong rồi các bạn nổ máy lên thôi, không cần phải thăm luôn, tôi guarantee với các bạn luôn. Ok, hy vọng là các bạn thích cái video này. Tôi sẽ bỏ thêm một cái next video khác các bạn. Ok, thì đã cảm ơn các bạn đã dành chút thời gian để coi cái video này. See you các bạn, see you next video.